Chào bà con, hôm nay mình sẽ cùng nhau mổ xẻ một chủ đề cực kỳ quan trọng, có thể nói là quyết định đến thắng thua của cả một vụ mùa luôn, đó chính là phần lân. Phải nói thật là chỉ cần hiểu đúng về lân thôi là bà con đã nắm chắc trong tay bí quyết để có một mùa vàng bội thu rồi đó. Có bao giờ bà con mình tự hỏi là tại sao mình cũng đầu tư phân bón này kia, không tiếc tiền đâu, mà sao cây nó cứ còi cọc, èo uột, năng suất thì lẹt đẹt, chả được như ý muốn không? Rất có thể, nguyên nhân cốt lõi nó lại nằm ở một chỗ mà mình ít để ý nhất, đó là chọn sai loại phân lân. Và đó cũng chính là mục tiêu của chúng ta ngày hôm nay. Mình sẽ cùng nhau tìm hiểu thật kỹ về từng loại phân lân để làm sao mà vừa giúp cây trồng khỏe mạnh, đạt năng suất kịch kim, mà quan trọng không kém là giúp bà con mình tiết kiệm được một khoản chi phí đầu tư đáng kể. Tiền nào của nấy nhưng mà phải dùng cho đúng cách nữa, phải không ạ? Rồi, vậy thì đầu tiên mình phải hiểu rõ cái thằng lân này nó làm được cái gì mà tại sao lại quan trọng đến thế? Bà con cứ hình dung thế này, lân hay còn gọi là phốt pho đó, nó chính là cục bình năng lượng của cây trồng. Thiếu nó là cây coi như hết pin, không làm ăn gì được hết. Nó là một trong ba nguyên tố đa lượng quan trọng nhất và nó có mặt trong hầu hết mọi quá trình sống còn của cây, từ lúc nảy mầm cho đến khi thu hoạch. Cụ thể hơn nhé, thứ nhất nè, lân giúp bộ rễ phát triển cực kỳ mạnh mẽ, đâm sâu, lan rộng ra để hút được nhiều nước và dinh dưỡng hơn. Rễ có khỏe thì cây mới khỏe được đúng không ạ? Thứ hai, nó kích thích cây ra hoa đồng loạt, giúp tăng tỷ lệ đậu quả. Có lân đầy đủ là quả sẽ to hơn, hạt mẩy và chắc nịch luôn. À, còn một cái công dụng này cực kỳ hay mà nhiều khi mình bỏ qua này. Lân còn giúp cây giải độc khi lỡ tay bón thừa đạm. Hơn nữa, nó còn tăng sức chống chịu, giúp cây cứng cáp vững chãi hơn trước những điều kiện đất đai khắc nghiệt như là đất chua, đất phèn. Rồi, bây giờ để cho dễ hiểu, dễ chọn lựa thì mình cứ tạm chia tất cả các loại phân lân trên thị trường ra làm hai họ chính đi. Chỉ cần nắm được sự khác biệt cốt lõi giữa hai họ này thôi là bà con đã đi được nửa chặng đường rồi đó. Đó là lân tự nhiên và lân chế tạo. Bà con cứ tưởng tượng thế này cho dễ nhé. Lân tự nhiên, nó giống như là cơm ăn hàng ngày vậy đó. Nó tan rất chậm, từ từ, cung cấp dinh dưỡng một cách bền bỉ, âm ỉ cho cây suốt cả vụ. Còn lân chế tạo thì nó như một liều thuốc bổ hay là nước tăng lực ấy. Tan cực nhanh, cây uống vào là thấy tác dụng ngay lập tức. Chính vì vậy, một thằng thì chuyên để bón lót, ăn lâu dài. Còn một thằng thì chuyên để bón thúc, cần là có liền. Ok, bây giờ mình sẽ đi sâu vào cái họ đầu tiên nhé. Đó là lân tự nhiên, cái loại phân bón nền tảng, tạo móng cho ngôi nhà. Trong cái họ này thì có hai ông lớn tiêu biểu nhất là Apatis và Phosphorus. Quặng Apatis thì cực kỳ giàu lân, hàm lượng lên tới 30-32% lận, quá đã luôn. Nó là một lựa chọn phải nói là số 1 để cải tạo những vùng đất bị chua, phèn nặng. Còn Phosphorus thì hàm lượng lân có thấp hơn một chút, nhưng mà bù lại nó có thêm các vi lượng quý giá và đặc biệt là cực kỳ hợp với các loài cây họ đậu. Bón cho cây đậu là nó giúp phát triển nốt sân để tự cố định đạm tốt hơn hạt. Và đây là cái điểm mấu chốt bà con cần phải đóng đinh vào đầu này. Vì cả hai thằng này đều là phân khó tan, tác dụng chậm. Nên thời điểm vàng để dùng nó là khi nào ạ? Chính là lúc bón lót, trụng sâu vào đất ngay từ khi mình làm đất đầu vụ. Nhớ nha, bón lót, đây là cách mình xây một cái nền móng dinh dưỡng vững chắc cho cây ăn cả mùa luôn. Rồi xong, họ lân tự nhiên. Bây giờ, mình qua cái họ thứ hai, cũng là cái họ mà bà con mình quen thuộc và hay dùng nhất, đó là lân chế tạo. Nhóm này thì phải nói là vô cùng đa dạng. Và trong cái nhóm này có một loại phân mà mình muốn nhắc đến đầu tiên, nó được coi như là khắc tinh của đất chua luôn. Đó chính là lân nung chảy, mà bà con mình hay gọi quen thuộc là phân lân Văn Điển đó. Bà con nhìn vào cái thành phần của nó mà xem, không đùa được đâu. Nó không chỉ đơn thuần là phân lân đâu ạ, nó là cả một cái đại tiệc dinh dưỡng cho cây trầu luôn. Này nhá, canxi, magie và đặc biệt là silic, cái chất silic này cực kỳ cao. Nó giúp cho cây cứng cáp, lá đứng, kháng sâu bệnh tốt hơn hẳn. Chưa kể là còn có thêm cả một loạt vi lượng thiết yếu khác nữa. Và đây chính là cái bí mật làm nên tên tuổi của lân nung chảy. Bà con nghe kỹ nhé. Bản thân nó có tính kiềm và nó hoạt động theo một cơ chế cực kỳ độc đáo. Nó chỉ tan ra khi gặp axit do rễ cây tiết ra hoặc là axit có sẵn trong đất. Điều này có nghĩa là gì ạ? Có nghĩa là đất của bà con càng chua, càng phèn thì thằng phân này nó lại càng tan nhanh, càng phát huy hiệu quả mạnh mẽ. Nó ngược đời nhưng nó lại cực kỳ hay. Đây là một điểm mà bà con nhất định phải nhớ. Rồi tiếp theo là một người anh em rất quen thuộc, đó là Super Lân. Thì ở đây mình có Super Lân đơn và Super Lân kép. Nhìn vào cái bảng này, bà con sẽ thấy ngay, cái khác biệt lớn nhất chính là hàm lượng lân. Thằng lân kép nó đậm đặc hơn gần gấp 3 lần lân đơn lận.
bón 1 kg lân kép bằng bón gần 3 kg lân đơn. Nhưng thằng lân đơn nó cũng có cái hay của nó, đó là nó có thêm lưu huỳnh, cũng là một chất dinh dưỡng rất cần thiết cho cây đó nha. Nhưng khoan đã, chữ này bà con phải hết sức lưu ý. Đây là một cái cảnh báo cực kỳ quan trọng, có thể giúp bà con mình tránh mất tiền oan. Nhớ lúc nãy lân nung chảy có tính kiềm không? Thì thằng super lân này nó hoàn toàn ngược lại, nó có tính axit. Chính vì vậy, nếu bà con mình mà bón thẳng nó lên đất đang bị chua sẵn, thì thôi rồi, nó không những không có tác dụng mà còn làm cho đất chua thêm, hại cây. Nhớ nhé, tuyệt đối không bón super lân vào đất chua nếu chưa xử lý vôi để khử chua trước. Rồi, nãy giờ nói cũng nhiều loại quá, chắc bà con cũng hơi rối đúng không? Vậy bây giờ tóm lại, làm sao để chọn cho đúng cho chuẩn với mảnh ruộng nhà mình đây? Đây, cái bản tổng kết này chính là phao cứu sinh cho bà con. Bà con cứ coi đây như là cái kim chỉ nam của mình vậy. Rất đơn giản thôi, mình tự hỏi, đất của mình là đất gì? Nếu câu trả lời là đất chua, đất phèn, đất bạc màu và mình đang cần bón lót đầu vụ, thì cứ nhắm thẳng lân nung chảy hoặc lân tự nhiên mà dùng. Còn ngược lại, nếu đất mình đã tốt rồi, không chua và cây đang cần một cú hích dinh dưỡng để lớn nhanh, ra hoa, đậu quả, thì lúc đó super lân chính là lựa chọn số 1. Cứ theo nguyên tắc này mà làm là bà con nắm chắc phần thắng trong tay rồi đó. Rồi, ngoài những loại chính nó ra thì mình cũng điểm qua nhanh một vài loại phân có chứa lân khác nữa cho bà con có cái nhìn đầy đủ hơn nhé. Mấy loại này cũng rất phổ biến trên thị trường. Đó là phân DAP và MAP. Hai loại này thì quá quen thuộc rồi. Nó là phân phức hợp, tức là trong một hạt phân có cả đạm và lân luôn, rất là tiện lợi để bón thúc khi cây đang cần phát triển thân lá. Ngoài ra còn có một loại cao cấp hơn nữa là phosphat ammoni magie. Loại này thì hàm lượng dinh dưỡng tổng hợp phải nói là cực kỳ cao, đúng là hàng hiệu. Như vậy, tổng kết lại hôm nay, bà con có thể thấy lân đóng vai trò như một người kỹ sư, một ông thợ xây cần mẫn, xây dựng nên cái bộ rễ và cái khung xương thật là vững chắc cho cây trồng. Nhưng mà một ngôi nhà có móng chắc, khung khỏe rồi, muốn nó đơm hoa kết trái, muốn có một vụ mùa nặng trĩu quả, thì mình vẫn cần một mảnh ghép cuối cùng trong bộ ba đạm lân kali. Vậy mảnh ghép đó là gì và nó quan trọng ra sao? Hẹn gặp lại bà con trong số tiếp theo, mình sẽ cùng nhau làm rõ nhé.